dùng vào rồi ngọt và uống cái chè này nó có ngọt không? Cái này nó ngọt hơn, nó xanh hơn. Mỗi một lần mang một cái cốc ở trong buồng, tối chẳng thu ra cứ để đấy nó mang cái gì mà sáng nay mang cái cốc trắng to để uống xong rồi mang ra chứ không có ai để tớ rồi mà khách sạn mang chẳng ai mang. Không nên phơi vào bồng gì không biết. Nọ gọt 2 quả phơi ở dây kìa. Còn quả nào phải rũ tốn qua bọt rồi. Bọt mang cho cô với chú ăn. Thì là bọt ăn bọt hết. Vậy sáng nay bảo nó là cái bò bồng, cái vỏ bồng phải để cho bà ơn cho mẹ nhá, không được có đi đâu. Tôi không bảo người kệ muốn để bao giờ để. Chị ấy đã nào rồi em bắt cái gì theo thì để trong cái bàn thì bây giờ vậy cái ráo với cái hộp kết vẹn cái hộp với cái vỏ nó để cái ráo ở trong này tủ vỡ này cái này chiều có gì sáng này đỏ rồi đỏ đi xỏ ra giờ còn nó nấu nước rồi, nấu lắm rồi còn toàn gội rau gội cái gói vậy, gội vài gói như mua gói gội bà gọi gội 5 thứ nữa. và gội xong rồi các bà xả sung nữa cơ, Bao nhiêu những cái nọ gì đấy, dưỡng tóc dưỡng tai để nọ kia chẳng như mình già rồi mấy ngày thì vừa và chẳng phải còn vậy kéo nửa gói không phải gói là một gói. Ông mua cái gói hơn rồi con nếu mà con lâu con không gội con phải gội vài gói liền vậy yếu gì đâu qua bồng làm gì